Bạn có bao giờ tưởng tượng rằng giữa những tầng lá dày đặc của rừng Amazon, nơi được mệnh danh là lá phổi của trái đất, từng tồn tại những thành phố rộng lớn, sầm uất với kiến trúc phức tạp, quảng trường, kim tự tháp và cả hệ thống đường xá kết nối như mạng nhện. Thế nhưng, theo thời gian, những thành phố ấy đã bị thiên nhiên nuốt chửng, biến mất khỏi ký ức nhân loại. Cho đến khi các nhà khoa học bắt đầu khám phá ra điều gì đó rất khác thường. Chào mừng đến với kênh TV Quang Thành, nơi những bí ẩn cổ đại được giải mã bằng góc nhìn khoa học và trí tưởng tượng. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng đi sâu vào một trong những cuộc khám phá chấn động nhất thế kỷ, những thành phố đã mất dưới tán rừng Amazon. Huyền thoại hay sự thật? Có một truyền thuyết cổ xưa vẫn lặng lẽ thì thầm qua tán rừng rậm Amazon, một vùng đất rộng lớn đến mức có thể nuốt chửng cả một đế chế mà không để lại dấu vết nào. Truyền thuyết ấy kể về một thành phố vàng rực rỡ, nơi các vị vua bản địa từng sống trong vinh quang và giàu có không tưởng. Người Tây Ban Nha gọi nó là El Dorado, người mạ vàng. Và rồi, từ thế kỷ 16, những đoàn thám hiểm bắt đầu tiến vào Amazon. Không bản đồ, không la bàn, chỉ có khát vọng điên cuồng về vàng và vinh quang. Nhưng càng đi sâu, họ càng biến mất không dấu vết. Có người kể lại rằng rừng đã sống dậy, nuốt trọn từng bước chân của kẻ ngoại lai. Hơn 400 năm sau, một nhân vật đặc biệt bước vào lịch sử. Percy Possett, một sĩ quan quân đội người Anh, đồng thời là nhà khảo cổ và nhà thám hiểm lừng danh. Ông tin rằng đâu đó trong rừng Amazon tồn tại một nền văn minh đã bị lãng quên, một thành phố mà ông gọi bằng cái tên đầy ám ảnh, thành phố Z. Possett không bị mê hoặc bởi vàng, mà bởi lịch sử. Ông tìm thấy những mảnh vốn tinh xảo, những bản đồ mờ nhòe trong thư viện Bồ Đào Nha và cả những truyền thuyết thổ dân chưa từng được ghi chép. Tất cả đều chỉ về cùng một hướng, một nền văn minh đã từng hiện hữu dưới tán rừng và đã biến mất. Năm 1925, Possett lên đường cùng con trai. Ông tiến sâu vào rừng, mang theo nhật ký, la bàn và niềm tin mãnh liệt rằng mình sẽ tìm thấy sự thật. Nhưng rồi, ông biến mất, vĩnh viễn. Không một ai còn nghe thấy tin tức của Percy Possett nữa. Thành phố Z và cả người truy tìm nó rơi vào quên lãng. Giới khoa học hiện đại từng chế giễu ông. Họ nói rằng đất rừng Amazon quá nghèo dinh dưỡng, không thể nuôi sống một nền văn minh đông đúc. Rằng câu chuyện của Possett chỉ là sự pha trộn giữa mê tín và hoang tưởng. Nhưng, liệu có phải tất cả chỉ là huyền thoại? Ngày nay, với sự phát triển của công nghệ, những chiếc máy bay gắn lidar đã bắt đầu nhìn xuyên qua lá cây, và rồi, bất ngờ hiện ra những dấu vết không thể chối cãi. Một thành phố đã từng tồn tại. Có thể không phải là El Dorado, cũng không phải thành phố Z, nhưng chắc chắn không còn là tưởng tượng. Tiếng trống bộ lạc vang dội hơn. Chuyển sang nhịp nhanh, báo hiệu sự thật đang chờ được khai quật. Chúng ta đang tiến gần đến một bí mật bị chôn vùi dưới đất đỏ và rễ cây. Và đây mới chỉ là điểm khởi đầu. Ánh sáng từ trên cao, lidar và cú sốc khảo cổ. Thế giới hiện đại đã nhìn Amazon bằng ánh mắt hoài nghi suốt hàng thế kỷ. Rằng nơi này chỉ là một vùng đất hoang dại, hỗn độn và bất khả xâm phạm. Rằng con người không thể nào xây dựng được một nền văn minh quy mô ở vùng đất mà mỗi tấc đất đều thấm nước, nơi muỗi độc, rắn lục và bệnh sốt rét rình rập từng bước chân. Nhưng khoa học, như một ánh đèn dọi thẳng vào bóng tối, đôi khi không chỉ làm sáng tỏ hiện tại mà còn khiến quá khứ trỗi dậy. Và công nghệ đã mở cánh cổng ấy bằng một phát minh mang tên lidar, viết tắt của Light Detection and Ranging, là một công nghệ quét laser từ trên không, cho phép nhìn xuyên qua lớp thảm thực vật rậm rạp để vẽ lại bề mặt địa hình phía dưới. Những gì mắt người không thể thấy, lidar có thể nhìn rõ như giữa ban ngày. Năm 2022, các nhà khoa học từ nhiều quốc gia, trong một nỗ lực hợp tác chưa từng có, đã sử dụng lidar để quét một vùng rộng lớn thuộc rừng Amazon Bolivia, nơi từng được coi là vô danh trên bản đồ khảo cổ học. Và rồi, dữ liệu thu về khiến cả giới khoa học phải nín lặng. Trên màn hình máy tính hiện lên những đường nét lạ kỳ, các kim tự tháp bậc thang khổng lồ, những quảng trường hình vuông vuông vắn, các con đường thẳng tắp kéo dài cả chục cây số và hệ thống kênh rạch dẫn nước theo quy hoạch. Tất cả đều nằm sâu dưới lớp rừng dày đặc. Không phải một, mà là hàng chục đô thị cổ được kết nối bằng mạng lưới giao thông hoàn chỉnh. Một số cấu trúc có niên đại hơn 2.500 năm, lâu đời hơn cả đế chế Inca. Lidar không chỉ phơi bày những gì ẩn dưới tán cây, nó còn làm sụp đổ một định kiến từng kéo dài hàng thế kỷ, rằng Amazon không thể là nơi có nền văn minh phức tạp. Vùng đất từng bị cho là hoang dã hóa ra lại là trái tim của một nền văn minh rực rỡ, nơi con người cổ đại đã sống, tổ chức, canh tác và thậm chí thiêng liêng hóa thiên nhiên. Một trong những địa điểm được nhắc đến nhiều nhất là cánh rừng gần thung lũng Upano ở Ecuador, nơi lidar phát hiện hơn 6.000 cấu trúc nhân tạo, bao gồm nhà ở, công trình tôn giáo, lũy đất phòng thủ và cả khu nghĩa trang cổ. Hình ảnh lidar khiến chúng ta như đang nhìn lại một thành phố đã bị nuốt chửng, không phải bởi chiến tranh, mà bởi cây cối và thời gian. Khi kết hợp với dữ liệu đất,
các nhà khoa học phát hiện nền văn minh này đã tạo ra loại đất đặc biệt gọi là Terra Preta, đất đen nhân tạo siêu màu mỡ, thứ mà đến nay người hiện đại vẫn chưa hiểu hết cách tạo ra. Không còn nghi ngờ gì nữa, đây là thành quả của một nền văn minh có tổ chức, có tri thức và có tầm nhìn xa. Và điều quan trọng nhất, những gì chúng ta thấy hôm nay chỉ mới là phần nổi của tảng băng chìm. Theo các chuyên gia, chưa tới 5% diện tích Amazon được khảo sát bằng lidar. Điều đó đồng nghĩa với việc hàng trăm, thậm chí hàng ngàn thành phố cổ khác có thể vẫn đang nằm im dưới rễ cây và lớp đất đỏ, chờ ngày được phát hiện. Và như thể quá khứ đang thì thầm gọi tên chúng ta từ trong rừng sâu, không phải để được cứu chuộc, mà để được ghi nhớ. Ai đã xây nên những thành phố ấy? Họ là ai? Những người từng sống, từng yêu, từng thờ phụng thần linh. Giữa rừng Amazon rậm rạp này, ai đã nâng những khối đất thành kim tự tháp? Ai đã vẽ ra những con đường thẳng tắp như mũi tên xuyên rừng? Ai đã tạo nên loại đất đen huyền thoại, Terra Preta, vẫn khiến các nhà khoa học hiện đại phải bối rối vì chưa thể tái tạo? Khi những hình ảnh từ lidar hiện lên, cả thế giới như thức tỉnh. Nhưng đó chỉ là cái khung, cái vỏ. Câu hỏi quan trọng hơn là, cái hồn bên trong những công trình ấy thuộc về ai? Người Tây Ban Nha từng nhắc đến một bộ tộc bí ẩn sống dọc các nhánh sông lớn, họ gọi họ là Omagua hay Machiparo, những cư dân được cho là thông minh, có tổ chức và có kim loại quý. Thổ dân hiện đại vẫn còn truyền miệng những truyền thuyết về tổ tiên mình, những người có thể điều khiển nước, di chuyển rừng và nói chuyện với linh hồn cây cối. Trong các bản vẽ cổ, ta thấy những biểu tượng lặp đi lặp lại, mặt trời, rắn và cây sự sống, dấu hiệu của một hệ thống tín ngưỡng phức tạp, không thua kém các nền văn minh lớn như Maya hay Ai Cập. Một số nhà khảo cổ cho rằng đây có thể là nền văn minh Kasarabi, từng tồn tại ở vùng Bolivia ngày nay. Họ đã xây dựng hàng chục thành phố bằng đất, nối liền nhau bởi kênh đào và con đường. Họ có kiến trúc mang tính nghi lễ, có biểu tượng quyền lực và biết kiểm soát môi trường sống theo cách mà khoa học hiện đại mới chỉ bắt đầu hiểu được. Nhưng vẫn còn một giả thuyết khác, liều lĩnh hơn, nhưng đầy cuốn hút, rằng những nền văn minh này không phải là tiểu vương quốc rải rác, mà là một đế chế thống nhất, cổ xưa hơn cả Inca, từng kiểm soát phần lớn rừng Amazon. Một nền văn minh chưa có tên trong sách giáo khoa, chưa có biểu tượng quốc kỳ, chưa có vua hay nữ hoàng được biết đến, chỉ có những dấu vết rời rạc, những mảnh gốm vỡ, những đoạn kênh đổ nát. Nhưng khi ghép lại hiện ra hình bóng của một thế giới hoàn chỉnh, sâu sắc và đầy huyền bí. Có thể họ đã biến mất vì dịch bệnh, do tiếp xúc với người châu Âu mang theo virus. Có thể họ đã bị rừng nhấn chìm sau hàng thế kỷ lụi tàn. Hoặc có thể họ không biến mất, mà chỉ ẩn mình giữa tiếng chim, dòng sông và những câu chuyện thần thoại vẫn được kể mỗi đêm quanh bếp lửa, như chính cách rừng Amazon bảo vệ bí mật của nó suốt bao nhiêu thế kỷ. Và có lẽ, trong lớp đất đỏ ấy, trong từng gốc cây to hàng trăm năm tuổi, vẫn còn đâu đó những mảnh ghép chưa được tìm thấy. Về một dân tộc đã xây thành phố giữa rừng, sống chan hòa với thiên nhiên và để lại một câu hỏi ám ảnh mãi về sau, làm sao họ làm được điều đó? Và tại sao họ lại biến mất? Mọi vinh quang đều để lại dấu vết, nhưng ở Amazon, nơi từng có hàng chục thành phố cổ được xây dựng công phu, dấu vết ấy lại như tan vào rừng, vào đất, vào chính ký ức của trái đất. Vì sao họ biến mất? Câu hỏi này vang lên giữa các phòng nghiên cứu, các buổi khai quật và trong những giấc mơ của người thổ dân bản địa. Lý do đầu tiên, và cũng là lý do khiến nhiều nền văn minh cổ đại sụp đổ, môi trường. Dù họ đã tạo ra Terra Preta, loại đất đen siêu màu mỡ, nhưng việc mở rộng dân số, khai hoang quy mô lớn, có thể đã làm suy kiệt nguồn tài nguyên. Khi đất cạn kiệt, rừng bị phá hủy để lấy gỗ, để trồng trọt, thì chính điều đó quay trở lại hủy hoại họ. Amazon không phải một người bạn dễ chiều. Nó kiên nhẫn, nhưng cũng tàn nhẫn. Khi con người vượt quá giới hạn, rừng sẽ nuốt lại những gì đã cho đi. Nhưng nếu chỉ là môi trường, thì họ đáng lý vẫn để lại ít nhất một vết tích lịch sử rõ ràng hơn. Một thành cổ kiên cố, một bảng khắc đá, một mộ phần hoàng gia. Không, ở đây có gì đó kỳ lạ hơn. Một giả thuyết khác được đặt ra, gây tranh cãi nhưng cũng đầy ám ảnh, dịch bệnh. Khi những nhà thám hiểm châu Âu đầu tiên đặt chân vào Amazon, họ không mang theo quân đội lớn, nhưng lại mang theo cái chết vô hình, virus đậu mùa, sởi, cúm, những thứ tưởng như bình thường với người châu Âu, lại là tử thần với cư dân Amazon. Những người chưa từng tiếp xúc với mầm bệnh này, một vài tiếp xúc nhỏ, một vài cuộc gặp gỡ tưởng như vô hại, đã dẫn đến cái chết của hàng triệu người trong vài thập kỷ. Nhiều bộ lạc biến mất mà không kịp để lại truyền thuyết. Và rồi, có những giả thuyết kỳ lạ hơn nữa, rằng những nền văn minh cổ đại ấy không hoàn toàn bị hủy diệt. Rằng họ rút lui, chủ động, có tổ chức, vào những nơi sâu hơn trong rừng, nơi mà ngay cả máy bay lidar hiện đại cũng chưa vươn tới. Một số tộc người bản địa tin rằng tổ tiên họ vẫn còn sống trong một thế giới tách biệt với loài người hiện đại.
Họ gọi đó là thành phố vô hình, nơi chỉ ai được chọn mới thấy được. Một nơi mà rừng không phải là rào cản, mà là tấm màn che. Có thể, lý do họ biến mất không nằm ở một nguyên nhân duy nhất, mà là sự giao thoa của thiên nhiên, bệnh dịch, chiến tranh và số phận. Hoặc có lẽ, sự biến mất của họ không phải là sự kết thúc, mà là một lựa chọn hòa vào rừng, để ký ức về mình chỉ còn tồn tại qua đất, đá và những câu chuyện truyền miệng, chứ không để bị đóng khung trong viện bảo tàng. Nếu một nền văn minh có thể biến mất hoàn toàn mà không để lại sử sách, thì liệu chúng ta, những con người hiện đại, có thực sự bất tử với thời gian? Hay một ngày nào đó, chính thế giới của ta cũng sẽ bị rừng xanh hoặc cát bụi nuốt chửng và chỉ còn tồn tại như một cái tên mờ nhòe trong bản đồ của tương lai? Bí mật vẫn chưa kết thúc. Chúng ta đã thấy những thành phố bị vùi lấp dưới rừng. Chúng ta đã hỏi ai đã xây chúng và tại sao lại biến mất. Nhưng đến đây, hành trình khám phá chỉ mới bắt đầu. Vì rừng Amazon vẫn thì thầm về những bí mật chưa có lời giải. Năm 2022, một nhóm khảo cổ quốc tế tìm thấy một bức tượng bằng đá chôn dưới nền đất đen Terra Preta. Trên tượng là hình một sinh vật nửa người nửa thú, tay cầm một đĩa tròn, rất giống với biểu tượng mặt trời của người Inca, nhưng chi tiết lại hoàn toàn khác biệt. Không có nền văn minh nào hiện nay nhận mình là chủ nhân của tạo vật này. Cùng năm đó, tại một hang động bị rêu phủ kín gần sông Purus, các nhà nghiên cứu phát hiện những ký hiệu cổ khắc trên đá, mô tả những chòm sao mà chỉ khi dùng phần mềm thiên văn hiện đại mới xác định được đây là bầu trời Amazon, từ hơn 2.000 năm trước. Ai đã quan sát được như vậy giữa rừng rậm sâu hun hút? Ai là người lưu lại bản đồ các vì sao khi chưa có kính thiên văn? Câu trả lời vẫn lẩn khuất đâu đó. Trong những lăng mộ chưa được khai quật, trong các lớp đất kỳ lạ chưa có lời giải, và trong những câu chuyện mà người già trong các bộ tộc vẫn kể vào mỗi đêm trăng mờ. Về thời kỳ tổ tiên từng bay cùng đại bàng, nói chuyện với gió, và xây nên thành phố không cần đá hay thép. Một số nhà khoa học tin rằng chúng ta mới chỉ chạm vào 5% bí mật dưới lòng đất Amazon. Phần còn lại vẫn bị chôn vùi dưới rễ cây, lốt đất sét và sự im lặng của rừng. Không phải vì không thể khai quật, mà vì chúng ta chưa sẵn sàng để hiểu. Có thể, một ngày nào đó, những cổ vật sẽ cất tiếng nói. Có thể, ta sẽ tìm thấy một phiến đá khắc lời giải, một ngôi mộ chứa sử thi thất lạc, hoặc một tấm bản đồ dẫn đến thành phố cuối cùng chưa được đặt tên. Nhưng đến khi ấy, Amazon vẫn sẽ là người canh giữ những ký ức chưa ai hiểu được. Vì có những bí mật không biến mất, chúng chỉ đang chờ được kể lại. Amazon vẫn còn 95% diện tích chưa được khảo sát bằng lidar. Điều đó có nghĩa là hàng trăm, thậm chí hàng nghìn thành phố khác vẫn đang chờ được phát hiện. Chúng ta chỉ mới bóc lớp đầu tiên của một nền văn minh khổng lồ ẩn dưới lá cây và đất đỏ. Ai biết được, liệu một ngày nào đó, chúng ta có thể tìm thấy El Dorado thật sự. Những thành phố đã mất dưới rừng Amazon không còn là truyền thuyết. Chúng là sự thật, và chúng nhắc chúng ta rằng thiên nhiên không chỉ che giấu sự sống, mà còn che giấu ký ức. Liệu bạn có sẵn sàng đồng hành cùng kênh TV Quang Thanh trong hành trình khám phá những bí ẩn tiếp theo? Đừng quên like, đăng ký kênh và bật chuông để không bỏ lỡ các video hấp dẫn tiếp theo. Hẹn gặp lại ở những cuộc phiêu lưu kỳ lạ khác, nơi lịch sử, khoa học và huyền thoại hòa làm một.